Tapos kagabi. Paganoon hindi. Ito yung farm ni Mr. Jerwin dito sa sa Vietnam. Ito mo, puro halaman na yan. Kung gusto nyo ng talbos, prutas, suha, luya, Sino na Mr. Jerwin? andito na lahat. Ito yung may-ari niya, no? Ito. Sa Iroy. May-ari sa Iroy. Laki ng farm na to, no? Ê, đứa Quỳnh có thấy bác già kia á. Nhiều đó. Tawag dito, may mga hayop na alaga. Ayan, oh. Anong ayan? W. Texas, Panabong. Ang Panabong ko. Ayan, oh. Ito, may mga manok. Oh, mukhang pugo, ah. Ayan. Karne. Mga kalapati, oh. Rabbit. Ito yung aming bahay na tinutuluyan. And ay, langka, oh. Daming bunga langka, oh. Kalapati. May event pa. Ito, kaya mo. Win. Kaya yan. Ha? Kaya mo yan. Ang daming halaman. May event na naman kami. Palaro. Ganda yung lugar na to kasi kabilang din ng ilog. Jerwin, yung mga babae nangunguha na ng katang. Ito ang aming bahay. Cái này mới là cái tay vô đúng không? Em mới thấy rồi nha, mới là cái tay vô đúng không? Vậy là cái này em chạm trước. Nói thật lần về đi nào. Trời ơi, đúng rồi. Mà 4 người trắng hả? Trời ơi, có một cô chỉ một chiếc mình ha. Cô này hôm nay sao? Cô hôm nay sao? Rồi, tất cả quý vị để trọng tài.
Để trọng tài cho em. Vì cái ô này có 4 đội, có 3 đội chơi rồi, 4 người nằm rồi. Cho nên em sẽ công nhận trong cái ô này sẽ được điểm cho tất cả quý vị, được chưa nào? Rồi. Đội xanh 1, 2, 3. Cái này thì sao? Đúng rồi, tay trước rồi. 1, 2, 3. Rồi 4 nè, 5 nè. Rồi cái này sao nè? Cái này 2 cái đều có chân này. Bảy luôn. Rồi, mấy rồi nha? 7 đúng không ạ? Dami isda dito. 6 rồi. Dạ, rồi đội xanh của chúng ta, đội xanh của lá của chúng ta có 6 điểm nha. Bắt đầu chức lưu ý ghi lại giúp em nha. Rồi ok.